Hello, xin chào tất cả các bạn quay trở lại với kênh YouTube của jolavn. Thì hôm nay mình đã có mặt tại quận 2 như các bạn đã thấy. Và bây giờ mình sẽ bay thử chiếc Flycam Mjx Book 2 này, Book 3 chứ, mình nhầm, Mjx Book 3 nha các bạn. Tại khu vực quận 2 này xem thử động cơ của con Flycam Mjx Book 3 này nó như thế nào. Xem là động cơ nó có mạnh không và bay nó có tốt không. Rồi, ok, để không làm mất thời gian của các bạn nữa, mình sẽ tiến hành bay con Flycam này ngay lập tức. Ok.
Qua clip trên các bạn có thể thấy chiếc Flycam Mjx Book 3 của chúng ta sử dụng động cơ không chổi than rất là mạnh mẽ. Và chiếc Flycam này bay thì rất là đã rồi, bao phê rồi. Nhưng mà mình có một khuyến cáo dành cho các bạn khi mà chơi Flycam Mjx Book 3, tức là các bạn phải có kinh nghiệm chơi Flycam rồi, hoặc là đã tìm hiểu Flycam trước khi bắt đầu với một chiếc Flycam Mjx Book 3. Rồi, clip của mình tới đây là hết. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Và đừng quên ủng hộ kênh YouTube của mình bằng cách nhấn like, share. Rồi, xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Đó.